Phương Nghi là cô bé trẻ tuổi nhất trong nhóm của tăng thân Trường Xuân đến sinh hoạt tại Bích Nham trong ngày quán niệm hôm ấy mà chúng tôi trò chuyện được. Phương Nghi năm nay 24 tuổi, sinh ra và lớn lên trong một gia đình ít con ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Cô gái trẻ ấy vốn được ba mẹ chăm chút, nâng niu như báu vật. Tình trạng rất phổ biến ngày nay ở các thành phố lớn, không riêng ở Việt Nam. Học hết phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh, Nghi rời vòng tay của ba mẹ để sang Mỹ du học. Những khó khăn trong cuộc sống ập đến với cô gái trẻ quen được mẹ ôm ấp và chăm sóc kỹ lưỡng. Vậy là Nghi đã bắt đầu lớn và thay đổi trong chật vật khó khăn nhưng đầy thi vị. Có một tăng thân trẻ ở giữa thành phố ồn ào, náo nhiệt mà lạnh lùng đã giúp Nghi mạnh mẽ vượt qua những khó khăn trong cuộc sống tự lập, không có ba mẹ bên cạnh. Nghi bắt đầu trưởng thành và biết trân quý, biết ơn ba mẹ, biết ơn những vòng tay ấm áp bạn bè. Xin chào mọi người ở đây, thì con tên là Cao Minh Phương Nghi. Hiện tại là con đang sống ở Manhattan, New York City. Ba mẹ con ở thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Con là ở thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Ở quận mấy? Dạ, con ở quận 7. Quận 7. Quận Nhà Giàu đó con. Thế con là con gái lớn à? Dạ, con là con gái lớn. Còn lần sau còn là em? Dạ, còn một người em trai. Con biết đến tu viện Bích Nham thông qua việc tham gia khóa tu tiếng Việt hồi tháng 8 vừa rồi. Thì tính ra thì con cũng vừa mới biết tới pháp môn làng Mai được 2 tháng thôi, cũng không phải là một khoảng thời gian quá dài. Tuy nhiên thì con đã cảm thấy như là trong khoảng thời gian này con đã thay đổi bản thân mình được rất là nhiều. Cái khó khăn lớn nhất mà nhờ thực tập con quán chiếu, con nhìn thấy được để con kiểm soát được. Dạ. Thì cái khó khăn lớn nhất của con chắc có lẽ là với gia đình. Con thì không có thân với ba mẹ của con. Đi du học từ năm 15 tuổi, nhưng mà trong cái khoảng thời gian đi du học thì cũng không có liên lạc với ba mẹ nhiều. Ba mẹ ở Việt Nam? Ba mẹ đang vẫn ở Việt Nam. Nhưng mà sau khi mà con có nhiều cái sự chánh niệm trong con hơn á, thì con nghĩ là con cũng đã, dạo gần đây thì con cũng đã rất là cố gắng trong cái việc là hiểu ba mẹ mình hơn, và con chủ động liên lạc, hỏi han và gửi gắm những cái lời ái ngữ đối với ba mẹ của con, mặc dù trước đó là con không bao giờ làm, tại vì con nghĩ là ba mẹ mình sẽ không bao giờ hiểu được mình. Nhưng mà con nghĩ sau khi mà con biết đến pháp môn á, con hình như là con trở thành một cái con người có hiểu biết hơn, và mình biết là mình nên đối xử tốt với ba mẹ, mặc dù là bây giờ thì cả hai bên đều không phải là đều khá là khắc khẩu với nhau, nhưng mà con aware được cái việc là khắc khẩu với nhau, nên là con muốn có cái sự nỗ lực để mà hàn gắn. Dạ, con nghĩ là cái sự aware nó đã giúp con rất là nhiều. Một cái cách mà con áp dụng pháp môn vào cuộc sống của con hàng ngày là con hay thở trong những lúc mà con đi bộ đến trường, hoặc là những lúc mà con đang xếp hàng để mà mua đồ ăn đồ uống. Tuy rằng con chưa có đủ cái sự kỷ luật để mà ngày nào cũng ngồi thiền, tuy nhiên thì con cảm thấy như bản thân mình đã làm rất tốt cái việc là khi mà mình không có
gì để làm thì mình luôn luôn nhớ rằng mình nên quay về với hơi thở. Thì con cảm thấy làm được cái điều này giúp cho con rất là nhiều trong cái việc tập trung trong những cái lớp học, tập trung để mà mình tiếp thu kiến thức. Ngoài ra thì con cũng cảm thấy là thiền giúp cho con quan sát và nhận thấy được cái cảm xúc nó đang dâng lên ở trong mình một cách rõ ràng hơn, để khi mà con thấy là con chuẩn bị có cái cơn phiền não hay là cái cơn giận thì con nhận biết nó, và con cảm thấy như là vì con nhận biết nó cho nên là con không có còn nhiều cái sự phiền não hoặc là đau khổ đó nữa. Thì tóm lại đối với con là cái việc thiền đã giúp cho con rất là nhiều trong cái việc là mình tập trung học, tập trung thu thập kiến thức và cũng như là kiểm soát và quan sát cái cảm xúc của mình tốt hơn. Dạ. Thế cái việc đi du học ba mẹ không đồng ý hay sao mà, hay là ba mẹ bắt đi mà mình không muốn đi? Cái lúc đó thì lúc quyết định đi du học đều là xuất phát cả từ con và ba mẹ con. Tuy nhiên thì cái lúc mà con đi, con cũng có một cái phần gọi là muốn đi bởi vì mình muốn cái sự tự do khỏi ba mẹ. Dạ. Vậy là ở nhà bị ba mẹ kìm kẹp quá, Dạ. đúng không? Dạ. Okay. Thế nhưng mà qua đây cái tự do của con thấy có phải trả giá gì không? Dạ, trả rất là nhiều. Những cái giá con phải trả, con chia sẻ một chút được không? Dạ, con nghĩ là cái giá của con phải trả là cái sự cô đơn. Mặc dù là ở bên này cũng có bạn chứ không phải là không. Nhưng mà cái sự quan tâm mà các bạn đối với mình chắc chắn là không thể nào bằng cái sự quan tâm của ba mẹ đối với mình. Ví dụ như từng bữa ăn mình cũng phải tự lo, từ giấc ngủ mình cũng phải tự nhắc bản thân là phải ngủ sớm. Trời lạnh thì cũng phải tự mở app lên coi là trời lạnh bao nhiêu độ rồi tự mặc cho đúng, chứ không phải là có ba mẹ nhắc. Nên là mình cảm thấy như là mình hơi bị thiếu cái sự quan tâm đó. Đôi lúc mình cảm thấy rất là cô đơn và lạc lõng ở đất nước Mỹ, tại vì con cũng không có người thân ở đây. Dạ. Nên con nghĩ là cái sự cô đơn nó là cái sự trả giá lớn nhất. Lẽ ra sau khi trả giá thì mình phải bóc phone mình gọi mẹ ơi, bây giờ con mới biết giá trị lời nhắc của mẹ chứ. Có không? Con có nói với mẹ nhưng mà không phải là cái ngôn ngữ đó. Con dùng những cái câu nói, những cái lời quote mà con tìm được trên mạng để con gửi lên cho mẹ, gửi gắm cho mẹ. Sau khi thực tập với tăng thân này thì hy vọng là cuối năm con nói những cái lời từ trái tim mình mà trên mạng không có. Ok. Dạ. Rồi, cảm ơn con. Rất là tuyệt. Lê Đức Anh với tên thường gọi là Ben, năm nay vừa tròn 29 tuổi. Ben sang Mỹ cùng ba mẹ và gia đình, sống tại New York đã 13 năm. Ben vốn là một chàng trai mạnh mẽ và muốn tự lập sớm. Ben tham gia phụ giúp ba kinh doanh ngành may mặc thời trang. Ba mẹ Ben thì vốn là một gia đình nền nếp theo đạo Phật truyền thống lâu đời. Điều đó đã giúp vợ chồng Ben và Thi có được đức tin thiện lành, vững chắc. Khi công việc kinh doanh của gia đình có biến cố, khó khăn ập đến, thì việc tụng kinh đều đặn không giải quyết được tận gốc những khó khăn bên trong của Ben. Ben đã tìm đến với nhóm bạn trẻ, sinh hoạt trong tăng thân Trường Xuân, thường xuyên cuối tuần đến tu viện Bích Nham những ngày quán niệm. Điều đó đã giúp cho Ben lấy lại sức mạnh nội tại để vượt qua sóng gió cuộc đời và sự nghiệp kinh doanh. Dạ, kính bạch sư ông, kính thưa sư cô và cả nhà ở đây. Thì con tên là Ben, tên thật là Nam Anh, nhưng mà vì từ nhỏ tới lớn con gọi bằng Ben nên là cảm thấy tên Ben nó thân thuộc, nó gần gũi với cái tính cách của con hơn, nên là con dùng Ben là đa số. Thì con cũng ở New York City, con ở vùng Queens
cũng đến nay là cũng được 12 năm ở New York City. Dạ, con đi qua với ba mẹ và em trai. Thì đối với con cũng có nhiều những cái trải nghiệm, những cái khó khăn trong cuộc sống. Ví dụ như khi mà mới qua Mỹ thì cái cảm giác cũng giống như Nghi, cũng muốn mình tự do vì mình đã bước qua một cái đất nước khác, mà ở đây cái văn hóa nó không có phải như Việt Nam mình mà ba mẹ lúc nào cũng luôn luôn kề cận. Thì với lại lúc đó thì con cũng ở cái độ tuổi mà 16, 17, 18 thì cũng muốn tự lập, tự kiếm tiền của mình, không phải làm gánh nặng cho ba mẹ. Thì tự đi ra ngoài, tự kiếm công việc đầu tiên, đi làm rồi hết công việc này tới công việc khác. Thì nó tạo cho con một cái tính cách gọi là mình hơi lo cho bản thân mình nhiều quá, mà mình quên đi mất là vẫn còn những cái mối quan hệ ở nhà mà mình cần phải chăm sóc. Thì cho đến khi về làm với nhà thì những cái xung đột, những cái mâu thuẫn nó càng nở ra, tại vì nhà có kinh doanh riêng. Thì cũng có những lúc khách đông, cũng có những lúc vắng khách, thì mình cảm thấy căng thẳng vì những cái việc không thuận lợi xảy ra khi mà cái nguồn tiền nó không có vào đều đặn. Vì lúc đó là lúc mà được tiếp xúc với nhiều người nhà nhiều hơn, thì nó lại là một cái khó khăn khác. Thường trong công ty thì con với ba con mâu thuẫn về cái quan điểm kinh doanh của hai người khác nhau. Còn đối với mẹ con thì ai cũng có những cái quan điểm, những cái tôi mà con nghĩ là con muốn mẹ hiểu, mà mẹ lại muốn con phải như vậy hoặc là phải hiểu mẹ. Thì nó đâm ra là có những cái mâu thuẫn mà hai mẹ con không thể nào mà tìm điểm chung được. Dạ. Dạ, tại vì cũng giống như bạn Nghi cũng khắc khẩu, vì có cái cái khoảng cách thế hệ giữa hai thế hệ, nên là cái việc mà tìm tiếng nói chung nó cũng hơi khó. Dạ. Cái duyên mà đưa con đến với làng Mai là vì một trước đó thì con cũng có quen một bạn cư sĩ ở New York City. Bạn cũng có nhắc về làng Mai, nhắc về Bích Nham. Thì mà vì có vẻ là như trong khoảng thời gian đó thì cũng có nhiều áp lực, cũng có nhiều stress về công việc làm ăn. Con hồi nhỏ thì cũng được mẹ dắt đi chùa nhiều, cũng có biết về sư ông, con nhớ mang máng là hồi nhỏ cũng có gặp sư ông rồi. Một dịp khi sư ông về Việt Nam, thì cái cuối tuần đó thì con chủ động hỏi mẹ chở cả nhà đi chùa Viện Bích Nham để trước là gieo duyên, sau là biết thêm về một ngôi chùa khác ở thành phố ở Mỹ, New York City. Thì ở trong con lúc đó Bích Nham vẫn như là một ngôi chùa thôi, nhưng mà từ khi con lên cuối tuần, một cái cuối tuần, sau đó là nhiều cái cuối tuần sau đó là những cái khóa tu, thì con được tiếp xúc nhiều với các sư thầy sư cô, với các bạn cư sĩ. Thì cảm nhận được cái tình yêu thương, gọi là tình yêu thương không điều kiện của mọi người xung quanh. Thì mình cảm thấy ở đây giống như là một cái ngôi nhà khác của mình. Khi mà mình về đây, mình không phải đối mặt với những cái áp lực hoặc là những cái stress ở thành phố dưới kia. Thì nó đem cho con một cái hạnh phúc và an lạc nhất định, và nó làm cho con một cái nó nuôi dưỡng
cái chánh niệm trong con và làm cho con càng ngày càng yêu thương Bích Nham nhiều hơn, và cũng là động lực cho con lên mỗi cuối tuần. Lúc trước là mỗi cuối tuần, dạo này thì là mỗi 2 cuối tuần. Sau đó thì sau vài cái khóa tu thì các sư thầy sư cô cũng thấy là có vài bạn như con, anh Quang, Thi lúc nào đi chung với con, và các sư thầy sư cô cũng hướng tụi con là nếu mà muốn thực tập mà đi lâu dài thì cũng cần một tăng thân, nên là sau cái khóa tu Holiday Retreat của năm ngoái thì con với anh Quang mới ngồi lại với nhau và cùng rủ những bạn mà đi tu viện chung để mình cùng thực tập trên mạng mỗi tuần. Và tới đây thì cũng được 10 tháng. Cũng rất là hạnh phúc được gặp những gương mặt này mỗi tuần, mặc dù là cũng có những lúc là bận những công việc ngoài ý muốn. Tại vì đối với con thì ban đầu thì mình hy sinh những cái lịch khác để mình tham gia với mọi người, nhưng mà đối với có những lúc mà như là có tính chất công việc không cho phép thì mình cũng xin vắng mặt, nhưng mà mình cũng biết là mọi người vẫn đang ở đó, vẫn tương tức với nhau, nên là cũng cảm thấy rất là vui. Thì đúng là thực tập với tăng thân nó tưới hoa những cái hạt giống mà như là thiện lành cho con nhiều hơn. Thì những lúc mà gặp mẹ mà kiểu như mẹ khi mà mẹ không dễ thương thì lúc trước thì có thể là con sẽ gay gắt lại 10, nhưng mà bây giờ thì có thể giảm bớt xuống còn 5, 6. Hy vọng là nó sẽ bớt từ từ. Thế sau khi con tìm đến nhà thì cái công việc kinh doanh của gia đình con có tốt hơn không? Đối với con thì con cảm thấy nó nhẹ nhàng hơn, vì là mình không quá coi trọng cái vật chất nữa so với lúc trước. Là cũng con vẫn như vậy, nhưng mà chỉ là mình giảm đi những cái mà mình cảm thấy là mình không cần thiết, thì nó giống như có một cục đá trong đầu mà con được thả nó ra, không phải quá muộn phiền về chuyện đó nữa, nên là nó cũng nhẹ nhàng hơn mà mình cũng đỡ áp lực hơn. Cho tới hiện tại con vẫn đang trên con đường thực tập để chuyển hóa những cái mối quan hệ đó trở nên tốt đẹp hơn. 2012 cô sang làng Mai Pháp với nụ cười cô Phẩm có đi tới Úc hay đi bất kỳ đâu cô cũng phải truy tìm. Phải đi cô Phẩm truy nã. Thật ra là lúc đầu tiên, cái ngày đầu tiên tụi con lên là cũng đúng cái dịp mà cô Phẩm vừa mới qua Bích Nham được 1 tháng cô. Xong rồi là kết model với cô Phẩm luôn. Là cô Phẩm là một trong những yếu tố làm tụi con quay lại Bích Nham thường xuyên hơn. Đó, nở hóa cho cô Phẩm. Tội đồ này. Bởi vì sao buổi chia sẻ về cuộc đời của tụi con này cũng là cô Phẩm nghe. Gì vậy? Chứ bữa giờ con không nghe được các em chia sẻ mặt sau cuộc đời của nó, phía sau những cái hạnh phúc của nó mình không nghe được. Vì sao cái hào nhoáng lung linh lấp lánh này? Tu viện thì biết bao nhiêu người lên để tu học, mình gặp người này người kia, người ta xin mình nói chuyện vài câu rồi mình cũng dành cho mỗi người một ít thôi. Khi nào mấy em nó có vấn đề thì nó sẽ tới, còn nếu mà nó thấy nó hạnh phúc rồi hoặc là nó có người khác thì nó đâu cho mình biết những cái vấn đề phía sau đời sống, cái mặt trước của mặt sau của nó. Giờ ngồi nghe mà thấy hết hồn luôn. Hết hồn. Lần đầu tiên con nghe anh Quang với lại Thi chia sẻ nhiều đúng không cô? Mà không phải là tụi con xa lạ gì đâu, cười nói giỡn chơi thường, nhưng mà mấy em nó vẫn có một cái tường phía sau, nhưng mà chính tụi nó giải quyết sơn sửa lại cái tường phía sau của nó, không cần phải là mình cho nên nghe xong. May mắn công việc con làm cho con đi rồi.
con ra khỏi cái buổi nãy giờ là con đâu Là được tiếc. nghe. Là mất. Con không tiếc đâu, con bắt tụi nó nói lại cho con nghe. Không dễ nói đâu cô. Thì em nó tường thuật lại thôi, nhưng mà ngay khi giây phút này thì nó sẽ hay hơn. Mình hiểu được cái cách nó xử lý, cách nó cảm nhận, cách chuyển hóa của nó. Và mình thấy đúng là mình có mặt đây để mấy em trẻ nó đến, nó cho mình thấy cái hoa của nó. Mà thực tình là cái vườn hoa của mình nó phải có nhiều cái hoa khác để mọc lên nó mới đẹp, đúng không? Mình là cái cây ngay đó để những cái bụi hoa khác nó từ từ nó mọc lên. Cho nên mỗi đứa là một cái bông hoa gắn vô. Thì con thấy được là rất là vui. Tại sao con cũng có một cái định hướng là mình thích chơi, mình thích hướng dẫn, mình thích hòa nhập vào các người trẻ. Vì sư ông cũng có tinh thần đó, sư ông muốn người trẻ hiểu được cái đường của mình và giúp cho các người trẻ có cái đường đi lên và giải quyết cái lối sống của họ. Chứ còn không thì có nghĩa là cái sự đầu tư của sông nhiều cũng đổ vào người trẻ nhiều nhất. Đầu tư vào người trẻ nhiều nhất. Vì người trẻ là tương lai. Tại sao nó phải bắt buộc từ đó nó mới lên được. Mình không có quên người già, mình sửa đổi cho người già, nhưng người trẻ là nguồn vốn đầu tư của mình vào. Cho nên khi con qua đây con ở thì con cũng thấy được môi trường người trẻ mình cũng phải có mặt đóng góp và giúp mấy em. Thì nó cũng là một cái động lực để cho mấy em nó về đây nó chơi. Khi nó về nó chơi như vậy mà nó chuyển hóa thì chính nó là giống như đổ xăng vô cho mình chạy vậy đó. Mà chạy đường xa hay không là phải dựa vào tụi nó, dựa vào mấy em thì mới có xăng chạy. Cho nên thấy được là cái cách mình cho ra thì nó không có tổn phí, nó không có hao. Cho ra có nghĩa là mình chơi mấy em là mấy em nó nở hoa tươi mát này kia thì mình nói như cô, đó là cái cách của mình thành công ra được, nuôi dưỡng được. Mà càng ngày giống hôm qua tôi nói với cô, càng ngày mình thấy người trẻ càng nhiều, càng tới. Mà khi mà tăng thương mà có người trẻ tới có là có sự sống. Còn người già tới thường xuyên là mình thấy mình sai rồi. Dạ không, họ phải tới. Nhưng mà mình đang trên độ nó phải có người trẻ để tương tác với người già để họ thấy được hai mặt của sự sống, chứ mình cũng thấy được. Cho nên khi mà ngồi nghe được mấy em chia sẻ tự nhiên con thấy wow, bữa giờ mình hồi hộp quá. Giờ mình đâu biết gì đâu. Bữa giờ mình ngắm hoa ngắm lá mình không biết gì hết. Giờ mình mới nghe được cái bùng và cái đức sâu của mấy em. Mỗi lần thấy Thì mình kết thúc ở đây nha. Rất là cảm ơn tụi con. Tụi con thực sự thực tập rất là giỏi. Chính bản thân cô cũng học được từ tụi con rất nhiều trong cái vấn đề mình bước đi cho ba, cho mẹ. Và cô cũng phải thực tập bước đi cho con trai của mình. Mình nói nó không được. Và cô cũng phải thực tập để cô không buồn, chấp nhận nó như là nó và nhìn sâu để thương. Ok. Ta hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quên dứt hết âu lo, thong dong khi bước